vặt tại Tây Ninh, 10 món làm điên đảo giới trẻ. Các bài trước, Top Tây Ninh đã nói về món ăn đặc sản, các quán nước ngon, đẹp, độc, vân vân. Hôm nay chúng tôi lại tiếp nối câu chuyện ẩm thực bằng 10 món ăn vặt tại Tây Ninh. Không những giới trẻ mà 10 món này mọi độ tuổi đều đam mê. Bởi ăn chơi được, ăn thiệt được. Đây không được xem là đặc sản Tây Ninh các bạn nhé. Tránh nhầm lẫn với review top 7 chỉ nên ăn tại Tây Ninh. Không liên thuyên nữa, chúng ta vào đề thôi nào. Bánh tráng. Vì đang ở chuyên mục đồ ăn vặt, do đó bánh tráng cuốn thịt luộc top Tây Ninh xin loại ra khỏi danh mục. Vì món ấy đang nằm trong danh sách thực phẩm đặc sản, bạn có thể xem lại video đặc sản Tây Ninh. Quay về chủ đề của chúng ta. Số 1 dĩ nhiên là bánh tráng với hơn chục biến thể khác nhau như bánh tráng trộn, bánh tráng nướng, bánh tráng cuộn, bánh tráng me, vân vân và vân vân. Và đi tất cả đâu, huyện nào, xã nào, quán lớn, quán nhỏ, ăn vặt nào cũng đều sẽ có bánh tráng. Do đó, để tìm ra được một nơi bán bánh tráng ngon không quá khó và cũng không thật sự dễ. Cho nên 10 quán bánh tráng ngon nhất Tây Ninh sẽ có ở một video khác nhé. Chân gà ngâm sả tắc. Công thức làm ra món này không quá cầu kỳ. Chân gà, sả, tắc, ớt, thêm chút gia vị là thành phẩm. Do đó, món này hiện đang được các bạn trẻ rao bán khá rầm rộ trên mạng. Dùng để nhâm nhi với bạn bè thì không gì bằng đúng không nào? Tuy nhiên, cũng nên lựa chọn chỗ bán uy tín nhất các bạn nhé. Vì chất lượng chân gà và vì sức khỏe chính mình. Bánh đậu xanh trái cây. Món này thật ra là đặc sản vùng khác, không phải của Tây Ninh. Nhưng nó là cả một bầu trời tuổi thơ của thế hệ 8X, đầu 9X chắc không quên được món này. Nguyên liệu làm thì vô cùng tốt cho sức khỏe, đậu xanh non. Tuy nhiên để làm thành phẩm thì cả một quá trình công phu, ngày xưa đây được xem là thượng phẩm đấy. Mì cay 7 cấp độ. Đón nhận trào lưu từ Sài Gòn, người dân Tây Ninh cũng chịu sức ảnh hưởng từ cơn áp thấp nhiệt đới mì cay 7 cấp độ này. Các quán lần lượt mở ra như là nấm sau cơn mưa rào. Để phong phú thêm, nhiều quán có rất nhiều combo cho các bạn lựa chọn như mì cay sữa tươi, mì cay và trà sữa nhà làm, vân vân. Không nói ngoa khi hiện tại mì cay cũng được xem là một hiện tượng tại Tây Ninh. Nhưng có giữ vững được ngôi vị không thì cần thêm thời gian minh chứng. Ốc vỉa hè. Vì ở núi nên ốc được xem là món tình yêu muôn thuở. Du nhập từ thành phố Hồ Chí Minh về, rất nhiều quán ốc vỉa hè 20k, 30k lần lượt ra đời. Cho thị trường ăn uống thêm rầm rộ, tất cả các loại ốc như ốc lát, ốc hương, ốc len, vân vân đều có giá từ 20 đến 30.000 đồng một phần. Tùy loại ốc mà số lượng nhiều hay ít, nhưng mặt bằng chung ốc vỉa hè là đối thủ khá nặng ký trong hạng mục này. Khoai tây lắc phô mai. Tại các góc ngã tư, ngã ba hiện nay đang xuất hiện những chiếc xe cốc cốc dùng để chế biến các loại thực phẩm này, rất dễ ăn và vui miệng. Nếu mua một bịch như thế rồi cùng bạn bè ngồi vỉa hè nhâm nhi ly trà sữa thì đúng là tuyệt phẩm. Không những người lớn, trẻ nhỏ cũng mê tít mắt với cái loại thực phẩm này. Khoai tây về cơ bản rất tốt cho cơ thể. Bạn có thể ăn khoai tây chiên với tương ớt hoặc khoai tây lắc phô mai thì chiến luôn không cần chấm. Bánh xèo, bánh khọt. Không như bánh xèo, bánh khọt Ninh Thuận, Nha Trang hay Vũng Tàu. Bánh xèo và bánh khọt Tây Ninh khá giống với miền Tây, màu sắc cũng như hương vị. Tuy nhiên khi về Tây Ninh có một số biến thể mới, đó chính là cách ăn của người Tây Ninh, thường ăn kèm với bánh tráng, giúp việc cuốn bánh và thao tác ăn dễ dàng hơn, và đặc biệt ngon hơn rất nhiều. Các loại chè. Được mệnh danh là ông hoàng hè phố, bất kỳ cung đường nào dù lớn nhỏ, thành phố xa hoa hay tỉnh lẻ hẩm hiu, chè luôn được phổ biến. Hiện về chủng loại thì chè vô cùng đa dạng và phong phú. Nhưng ở Tây Ninh thì nổi tiếng nhất phải kể đến hai loại chè sau: chè trôi nước và chè đậu trắng. Nguyên nhân cũng rất dễ hiểu,
Do Tây Ninh là vùng thánh địa của tôn giáo Cao Đài, nên việc thờ cúng các ngày lễ Phật rất đúng và trang nghiêm. Trong đó có một món không thể thiếu khi cúng là chè trôi nước và chè đậu trắng. Cho nên hầu như người dân Tây Ninh ai cũng ít nhất một lần trong đời thưởng thức qua hai món chè này. Bánh bèo nước cốt dừa. Bánh bèo Tây Ninh được thừa hưởng từ xu hướng bánh bèo của người miền Tây, do đó không quá xa lạ với người Cù Lao. Tuy nhiên với người miền Trung hoặc miền Bắc khi vào Tây Ninh lập nghiệp thì khá ngỡ ngàng với món này. Và vô cùng lạ miệng khi ăn chung cùng với nước cốt dừa, nước mắm mặn mặn ngọt ngọt, tuy nhiên rất ngon. Ở khu vực Tây Ninh có quán bánh bèo đối diện công ty cao su 30 tháng 4 vô cùng đắt khách. Các bạn có thể ghé thưởng thức nhé. Và cuối cùng là bánh mì. Được đánh giá là số 1 trong danh sách 20 món đường phố ngon nhất thế giới, cho nên không thể không kể tên cực phẩm này được. Tuy nhiên, do quá quen với người Việt Nam, nên em ấy đành ở vị trí chót bảng. Bên cạnh vị truyền thống thì bánh mì ở Tây Ninh có một số biến thể như bánh mì nướng, bánh mì chiên, bánh mì heo quay, vân vân, vô cùng ngon và tuyệt vời. 10 món ăn vặt tại Tây Ninh kể trên chỉ là một trong số những thực phẩm mà Tây Ninh đang có. Còn rất nhiều món ngon như bánh tằm, bánh bao, bánh bột lọc, vân vân. Nhưng để kể hết thì không thể. Do đó, đây chỉ là tham khảo cho khách thập phương khi ghé Tây Ninh và muốn trải nghiệm phong phú. Các bạn thì còn gì nữa nào? Hãy bình luận phía bên dưới nhé!